Lào và Campuchia đang tác động đời sống lên hàng chục triệu người Việt Nam như thế nào? Đó là một câu chuyện rất quen thuộc. Chuyện về nước, về đất, về người và về những đập thủy điện ở Lào và Campuchia đang làm đảo lộn đời sống của hàng chục triệu người Việt Nam đã được đề cập đến trong nhiều điều. Các bạn có bao giờ thắc mắc tại sao mấy năm nay đồng bằng sông Cửu Long, vựa lúa của cả nước lại khổ vì hạn hán, cá biến mất và đất lún dần hay không? Đây không chỉ là câu chuyện của tự nhiên mà còn có những thủ phạm âm thầm ở trên thượng nguồn, cách chúng ta cả hàng nghìn cây số. Và đó là câu chuyện về dòng sông Mekong. Các bạn hãy tưởng tượng một dòng sông dài hơn 4.300 km, bắt đầu từ cao nguyên Tây Tạng ở Trung Quốc, chảy qua Myanmar, Thái Lan, Lào, Campuchia, rồi cuối cùng đổ ra Biển Đông của Việt Nam. Đó chính là sông Mekong, con sông huyền thoại bậc nhất tại Đông Nam Á. Tại sao lại gọi nó là huyền thoại? Vì nó mang theo nước ngọt, phù sa, cá tôm và cả cuộc sống của hơn 60 triệu người sống dọc theo nó. Ở Việt Nam, đoạn cuối sông Mekong chính là đồng bằng sông Cửu Long. Vùng này rộng hơn 40.000 km vuông, tức là lớn tương đương với đất nước Hà Lan tại châu Âu. Đồng bằng sông Cửu Long sản xuất 50% gạo, 70% thủy sản và nếu riêng gạo xuất khẩu là hơn 90% của cả nước. Nói thẳng ra, đồng bằng sông Cửu Long là trái tim kinh tế, là một cỗ máy tạo ra nhiều tiền cho Việt Nam. Mỗi năm, hàng triệu tấn gạo từ đây đã đi khắp thế giới, từ Mỹ, châu Âu cho đến tận châu Phi xa xôi. Chưa kể, đây còn là nhà của hàng trăm loài cá tôm mà bà con đã sống nhờ bao đời nay. Nhưng đồng bằng sông Cửu Long không phải lúc nào cũng yên bình như tranh vẽ. Đây là một nơi mà địa lý ảnh hưởng bởi những nước láng giềng, những nước ở phía trên thượng nguồn, đó chính là Lào và Campuchia, những quốc gia đang đua nhau xây dựng những đập thủy điện rất lớn. Nghe thì hấp dẫn, điện ai cũng cần, nhưng cái giá phải trả thì không hề nhỏ, nhất là với Việt Nam chúng ta, nơi nằm ở cuối dòng nước, và Việt Nam chúng ta sẽ phải hứng chịu mọi hậu quả. Đầu tiên, hãy đến với Lào. Lào là một quốc gia không phải là lớn, dân số chỉ có hơn 7 triệu người. Đất thì chủ yếu là núi đồi, đường xá ngoằn ngoèo, nhưng lại có một kho báu chảy qua mình. Đó chính là sông Mekong với hàng chục nhánh sông chảy qua. Chính phủ Lào đã nhìn thấy lợi thế này, tại sao lại không xây dựng thủy điện, bán điện cho Thái Lan, Trung Quốc và thậm chí cả Việt Nam để kiếm tiền. Thế là từ đó, Lào đặt mục tiêu trở thành quả pin của Đông Nam Á. Đây là một trong những dự án hoành tráng. Một trong những đập nổi tiếng nhất của Lào đó là đập Sihaburi. Đập này nằm trên dòng chính của sông Mekong ở tỉnh Sihaburi của Lào. Công suất 1.285 MW và khánh thành vào năm 2019. To đến mức nó cấp điện cho cả triệu hộ ở Thái Lan, quốc gia mua điện chính từ dự án thủy điện này. Rồi còn Don Sahong gần biên giới Campuchia, công suất nhỏ hơn nhưng chặn ngay phần eo mà cá hay đi qua. Chưa hết, còn Park Bang, Luông Pha Bang với hàng chục những đập khác nữa, cả trên dòng chính lẫn những nhánh sông. Lào xây đập giống như chơi Lego, cái này xong lại đến cái kia. Kế hoạch là đến năm 2030 có hơn 100 đập. Bạn có tưởng tượng nổi hay không? Nước chảy qua Lào rồi mới đến Campuchia, rồi mới đến Việt Nam. Và chuyện gì sẽ xảy ra khi nước bị chặn ở Lào? Nước không chảy tự do xuống Campuchia rồi xuống Việt Nam mình nữa. Mùa khô, đập giữ nước để chạy tua bin phát điện. Đồng bằng sông Cửu Long tất nhiên là khát khô họng, ruộng đồng nứt toác, bà con nhìn mà xót ruột. Có những năm như là 2016 hay 2020, nước xuống thấp kỷ lục, dân phải xếp hàng mua nước ngọt để tắm, để nấu ăn, khổ không kể xiết. Ngược lại vào mùa mưa lũ, đôi khi họ xả nước bất thình lình, không báo trước. Thế là những nơi như là An Giang, Đồng Tháp lại ngập lụt đột ngột, dân chạy không kịp, lúa ngập hết, thiệt hại hàng trăm tỷ đồng. Và đó chưa phải là vấn đề duy nhất. Sông thì luôn gắn liền với phù sa, thứ vàng nâu mà sông Mekong mang theo để bón đất cho đồng bằng sông Cửu Long. Trước kia mỗi năm sông Mekong chở khoảng 160 triệu tấn phù sa xuống hạ lưu. Nhưng giờ, những đập như là Sihaburi, Don Sahong đã chặn lại hết. Nghiên cứu của Ủy ban Hội sông Mekong vào năm 2018 bảo rằng nếu tất cả đập ở Lào xong, 97% phù sa sẽ không bao giờ tới được Việt Nam. Hẳn là con số 97%. Như vậy là đất ở đồng bằng sông Cửu Long sẽ không còn được bồi đắp, lún xuống dần, mỗi năm sẽ mất 1 đến 2 cm. Hãy hình dung đất lún, nhà nghiêng, đường nứt mà đồng bằng sông Cửu Long lại thấp hơn mực nước biển, nguy cơ ngập lụt là rất hiện hữu. Rồi còn cá nữa. Sông Mekong là một trong những mỏ cá lớn nhất trên thế giới với hơn 1.300 loài, cung cấp từ 60 cho đến 80% thịt cá cho bà con ở vùng hạ lưu. Cá tra, cá ba sa, chúng di cư từ đồng bằng sông Cửu Long để đẻ trứng, rồi chúng lại bơi trở về. Nhưng những con đập như là Sihaburi, Don Sahong đã chặn hết đường. Các nghiên cứu khoa học cho thấy
Sản lượng cá tự nhiên ở sông Mekong có thể giảm khoảng 200.000 đến 400.000 tấn mỗi năm vì những đập này. Bà con ở đồng bằng sông Cửu Long vốn sống nhờ đánh cá bao đời, giờ phải chuyển sang nuôi cá lồng. Nhưng mà nuôi thì chắc chắn là không ngọt bằng cá tự nhiên. Chưa kể, nuôi cá cần tiền, cần kỹ thuật và không phải ai cũng có thể làm tốt. Đó là chuyện về Lào, và ở Campuchia thì chuyện cũng không hề đơn giản. Campuchia thì không chơi lớn như Lào, không xây đập trên dòng chính của sông Mekong nhiều. Vì vào năm 2020, họ thông báo tạm dừng 10 năm không xây thêm đập trên dòng chính. Nhưng đừng tưởng như thế là yên. Họ lại chăm chỉ xây dựng trên mấy nhánh sông như là Sê San và Srepok, hai nhánh quan trọng chảy từ cao nguyên Đông Bắc Campuchia xuống đồng bằng sông Cửu Long. Hai nhánh này cũng đóng góp khoảng 1/5 nước cho sông Mekong trước khi xuống Việt Nam mình, nên tác động cũng không hề nhỏ. Đập nổi tiếng nhất là đập Hạ Sê San 2. Đập này nằm ở gần biên giới Việt Nam, công suất 400 MW, khánh thành vào năm 2018. Nó do một công ty Trung Quốc xây hợp tác với Campuchia, mà Việt Nam mình cũng góp chút vốn, nên hơi ngược đời. Khi xây xong, Hạ Sê San ngập hơn 36.000 ha đất, khiến cho gần 5.000 người dân bản địa phải di cư sang chỗ khác. Dân chúng ở đó thì mất nhà, mất đất, mất sông để đánh cá, bồi thường thì ít ỏi, nhiều người đã phải lên thành phố kiếm sống. Nhưng cái đau không chỉ có ở Campuchia mà ở Việt Nam. Đập này chặn nước từ nhánh Sê San, làm giảm nước ngọt xuống đồng bằng sông Cửu Long, nhất là vào mùa khô. Hạ Sê San 2 làm giảm 6 cho đến 8% phù sa từ nhánh Sê San Srepok xuống hạ lưu. Nghe ít, nhưng cộng với các đập ở Lào thì dĩ nhiên nó đã trở thành một thảm họa. Đồng bằng sông Cửu Long vốn đã thiếu phù sa, giờ mất thêm, đất ngày càng cằn. Bà con phải bón phân hóa học nhiều hơn, mà phân thì đắt mà lại rất hại đến môi trường. Còn cá, hơn 100 loài cá di cư từ đồng bằng sông Cửu Long sang Sê San Srepok để sinh sản, giờ đã bị đập chặn hết. Một báo cáo vào năm 2009 của Liên minh sông ngòi Campuchia cho thấy hơn 38.000 người ở 86 làng Campuchia mất đi nguồn cá vì đập này, và Việt Nam thì cũng chịu chung cảnh ấy. Ngư dân ở những tỉnh Việt Nam than rằng cá ngày càng ít, có hôm về tay không và không biết sống sao nổi. Chưa hết, còn nguy cơ lũ. Có lần Hạ Sê San 2 đã xả nước không báo trước, nước tràn xuống An Giang và bà con đã chạy tán loạn, lúa vừa gieo đã ngập hết. Campuchia nói rằng họ cần điện để phát triển, để dân có điện sử dụng và để bán cho các nước khác. Rõ ràng đây là một lý do cũng hợp lý, vì ai cũng muốn khá lên và kinh tế tốt hơn. Sê San 2 cũng giúp giảm giá điện ở trong Campuchia, thu hút đầu tư. Nhưng cái giá mà Việt Nam phải trả thì rất lớn. Và Campuchia không chỉ có Hạ Sê San 2, còn có những đập nhỏ trên nhánh Srepok, tuy không ầm ĩ nhưng cũng góp phần khiến đồng bằng sông Cửu Long thêm khổ. Giờ hãy trở về với Việt Nam. Đồng bằng sông Cửu Long là nơi hứng chịu hậu quả từ Lào và Campuchia. Đây là một vùng đất trù phú. Mùa lũ thì nước tràn đồng mang phù sa, mùa khô thì tưới tiêu thoải mái, cá tôm đầy sông, bà con vui vẻ sống bao đời. Nhưng giờ thì sao? Hạn hán, mất cá, đất lún. Năm 2020, hạn mặn ở đồng bằng sông Cửu Long lên mức kỷ lục. Nước mặn xâm nhập rất sâu, lúa không thể phát triển nổi. Có chỗ nước mặn tới mức không tắm được, không nấu ăn được, phải xếp hàng mua nước ngọt từ xe bồn, mỗi can vài chục nghìn. Nguyên nhân, nước từ Lào, Campuchia xuống ít quá, không đẩy được nước mặn ra biển. Rồi lún đất, do phù sa không còn, đồng bằng sông Cửu Long lún trung bình 1 đến 2 cm mỗi năm. Có chỗ như là Cà Mau đất lún nhanh hơn, nhà nghiêng và đường nứt toác. Các nhà khoa học dự đoán rằng nếu không làm gì, 100 năm nữa, đồng bằng sông Cửu Long có thể mất đi một phần nhiều diện tích vì biển. Bà con thì sao? Hàng triệu người sống nhờ sông Mekong giờ mất kế sinh nhai, ngư dân không còn cá để đánh, nông dân không có nước để trồng. Kinh tế thì lao đao. Đồng bằng sông Cửu Long sản xuất hơn nửa lúa gạo của Việt Nam mà giờ năng suất cũng bị ảnh hưởng, xuất khẩu cũng bị giảm theo. Thủy sản thì mất cá tự nhiên, nuôi trồng thì tốn kém và không đủ bù. Kinh tế của đồng bằng sông Cửu Long sẽ ảnh hưởng đến kinh tế của cả nước. Vậy thì Việt Nam đang làm gì? Việt Nam tất nhiên không chịu ngồi yên. Chính phủ đã hợp tác với Lào, Campuchia qua Ủy hội sông Mekong và có những thông báo Lào, Campuchia xây đập thì phải báo trước, xả nước thì phải phối hợp. Tuy vậy hiệu quả thật khó, bởi vì với Lào, Campuchia thì họ phải đặt lợi ích quốc gia của họ lên đầu. Lào cần tiền bán điện, Campuchia cần điện để phát triển, còn Việt Nam ở cuối dòng sông và chúng ta than mãi thì cũng khó. Trong nước, Việt Nam đang xây thêm hồ chứa, kênh mương để tích nước mùa mưa, đỡ khát mùa khô. Thêm vào đó là sử dụng những cống ngăn mặn. Nhưng trước mắt đó chỉ là những giải pháp tạm thời. Muốn giải quyết tận gốc thì phải hợp tác với thượng nguồn, mà chuyện này tất nhiên là rất khó. Không chỉ là Lào, không chỉ Campuchia, rồi còn cả Trung Quốc. Mỗi nước một lợi ích, làm sao để có thể tắm chung một dòng sông.
Cảm ơn các bạn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn nghĩ sao về vấn đề ngày hôm nay? Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ, xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.